Sau đây là kết quả xổ số Trà Vinh, thứ 6, ngày 10 tháng 2 năm 2023. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0, 4. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5, 0, 0. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6884, 7765, 7935. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 0428. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 15754, 65377, 03647, 03696, 26674, 90765, 05787. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 58486, 12089. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 89662. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 11438. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 1, 4, 3, 2, 3, 7. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 1, 4, 3, 2, 3, 7.